Xin chào tất cả các bạn nha. Thì đây là một con máy Daikin Inverter R22. Thì mình đang cho chạy trong cái điều kiện là máy đang bình thường này. Áp hút là gần 90. Mình vừa lặp thêm ga con này một tí. Đang chờ tí xem cân chỉnh lại cái áp suất cho nó chuẩn. Thì nhân tiện thì mình sẽ test thử trực tiếp cái mạch mà test van tiết lưu điện tử để xem nó làm việc thế nào. Đây là máy đang chạy này, giờ rất là lạnh luôn. Thì hiện tại mình đang để 29 độ và mức độ gió trung bình. Áp hút là quãng 90. Đường hồi đường đẩy thì đang vã mồ hôi. Đây là con máy Daikin Inverter R22 này. Mình đang chạy nhá. Các bạn nghe tiếng quạt chạy không? Lốc đang chạy bình thường. Bây giờ mình sẽ tắt đi để cắm thử cái mạch test vào đây và xem thế nào. Hiện giờ sẽ ghi nhận cái áp suất hút của nó quãng như này. Sau đó thì mình sẽ đưa cái mạch test van tiết lưu vào và thử điều chỉnh đóng hoặc mở hết cỡ thì xem áp suất nó có thay đổi không, để biết cái mạch test nó có làm việc tốt hay không. Vì hiện tại thì mình không muốn tháo cái vỏ này ra, tháo cái phần bên này ra để nhìn thấy cái cuộn dây của van tiết lưu. Mình sẽ chỉ tháo cái rắc ở phía trong mạch này ra thôi cho nó tiện. Chỗ này vẫn đang bịt như này, vì vậy gió đi qua dàn vẫn đảm bảo. Bây giờ mình sẽ tắt điện đi để cắm cái rắc vào cho nó an toàn. Thì việc đầu tiên thì mình sẽ đưa cái mạch này vào. Khi các bạn đang ở kênh chia sẻ kiến thức, hãy kích vào nút đăng ký rồi bật chuông thông báo để nhận tất cả các clip mà mình đăng lên. Để thử kiểm tra cái tình trạng là cái bo nóng này nó có xuất xung ra để cho mở cái van tiết lưu điện tử hay không. Thì các bạn chú ý, cái mạch này về sau mình sẽ đóng gói nó lại. Vì một số đời máy có thể nó sử dụng cái nguồn nuôi cho vi xử lý là nguồn trực tiếp, nên là có thể là sẽ bị giật. Vì vậy là sẽ cần che kín cái phần này lại. Thì bây giờ mình sẽ rút ra và cắm nó lại. Đầu tiên thì sẽ tìm cái rắc của van tiết lưu điện tử này. Đây, mình sẽ bỏ nó ra ngoài để mình test cái phần mà bo mạch trước, xem là có xuất xung hay không. Thì lưu ý là hiện tại ở đây mình có rất là nhiều rắc. Rắc này cho cái coi của Daikin GA32 này. Rắc này là rắc của GA22 này. Thì đây mình đang để các đầu dây đây là không sợ chạm chập rồi. Thì bây giờ sẽ bật điện lên xem là cái mạch này nó có hiển thị được là cái xung nó xuất ra không. Chỗ này ánh sáng nó hơi bị chói một chút. Bây giờ mình sẽ đi bật át xem nó có báo đèn không. Các bạn thấy không? Khi bật át thì van tiết lưu nó sẽ, mình không rõ là nó cho mở hết ra hay đóng hết vào, mình chưa rõ. Nhưng mà hiện tại nó đang chạy này. Thì mình sẽ chỉnh cho cái mạch của mình nó chạy với tốc độ như này. Trên mạch của mình là có một con chiết áp. Đấy, nó kiểm tra nó đóng hết vào xong lại mở hết ra đấy. Nó vừa dừng lại nó mở hết ra. Sau đó thì
mình sẽ bật điều khiển thì nó sẽ lại chạy. Thì hiện tại là mình thử như này là đã ổn rồi, tức là nó đã đóng mở cái van tiết lưu. Bây giờ mình sẽ tắt át đi để rút ra, để đưa cái mạch test vào cái phần kia cho thuận lợi. Bây giờ sẽ phải tháo cái này ra đã. Sau đó thì như giới thiệu với các bạn thì mình sẽ cắm cái mạch này vào đây. Vào đây là dây của van tiết lưu điện tử đang nằm trong máy nhá. Còn đây là cái mạch của mình. Thì cái mạch này đồng thời là báo luôn là cái mạch của mình nó có chạy tốt hoặc là chạy đúng tốc độ hay không. Cái quãng đấy. Bây giờ thì mình sẽ cắm cái jack này vào cái mạch test. Sau đó thì sẽ điều chỉnh và theo dõi cái tốc độ nó đóng mở xem ga nó có áp suất nó có thay đổi hay không. Nếu thay đổi có nghĩa là nó hoạt động tốt. Bây giờ mình sẽ đi bật át và bật máy. Chỗ này là hơi bị chói sáng một chút. Hiện tại thì vừa bật át nên là cái cửa này nó cũng sẽ mở ra đóng vào một cái. Bây giờ cái điều khiển này mình đang để là cái điều khiển này mình đang để 29 độ nha. Bây giờ mình sẽ bật thử. Đã bật nha. Bắt đầu cửa mở ra. Bây giờ chúng ta sẽ ra theo dõi xem là cục nóng chạy và van tiết lưu. Mình thử điều chỉnh van tiết lưu đóng mở. Chắc nó phải trễ một lúc rồi lốc mới chạy. Bây giờ mình sẽ để cái đồng hồ đây cho dễ quan sát này. Cái bộ điều khiển đây. Và bây giờ chúng ta cần cắm nguồn 12V cho nó. Đây nha các bạn nhá. Dây đi ra cái mạch test của mình đấy nhá. Thì hiện tại mới có thời gian làm cái mạch test này để dùng thử thôi. Hôm nay mới có cái điều kiện test thực tế. Sau đó thì mình sẽ đặt linh kiện về làm. Vì cũng mười mấy bạn đang đặt mình. Thì mạch nó sẽ có hai phần, phần này và phần hiển thị kia. Thì tùy các bạn có thể là lấy phần kia và riêng phần này cũng được, tùy. Nhưng mà mình sẽ không có thời gian để mình làm vào thành hộp như này. Về các bạn sẽ tự gá. Đấy các bạn nhá, nhìn thấy máy bắt đầu chạy rồi này. Áp suất đang co xuống này. Để cho chạy ổn định một tí thì mình sẽ bắt đầu mới tác động vào van tiết lưu điện tử xem nó thế nào. Lúc nãy là mình đã rút ra trong cái lúc mà nó chắc là lúc van nó đóng hết. Cái lúc mà mới cấp điện thì nó sẽ loát và nó sẽ tự đóng hết. Mình chạy nó ổn định cái xong mình sẽ thử xem nào. Thì các bạn sẽ chú ý được cả cái đèn kia xem là cái tốc độ của cái này như nào. Bây giờ áp suất thì đang xuống, đang dưới 75, đang 65. Chỗ này hôm nay nó hơi lắng một tí, nó hơi chói. Rồi bây giờ mình sẽ thử tác động này. Bây giờ mình chưa biết nó quay chiều nào, mình sẽ thử tác động này. Các bạn nhìn thấy không? Hiện tại mình đang để tốc độ cao nên cái đèn kia nó sáng liên tục này. Và chiều này có nghĩa là chiều mà đang đóng kịch van tiết lưu lại này. Các bạn nhìn thấy áp suất đi xuống không? Nhìn thấy đèn chớp không? Đó, thử xem nó có xuống hết được không? Xuống kịch nhá. Các bạn nhìn thấy chưa? Vì vậy là hoàn toàn hoạt động tốt.
Đấy, xuống âm này như kiểu nhốt ga này, tức là van đã đóng kịch. Bây giờ mình thử ấn một trong hai nút này, xong đó mình sẽ đánh dấu chiều đóng mở. Ấn cái nút này đã xem nó chiều quay chiều nào. Vẫn là chiều đóng các bạn ạ. Vì vậy nút trên này nút mở, nút này nút đóng van. Đấy, nghe tiếng van mở đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Hiện tại van đã mở ra nhá. Thấy chưa? Áp suất lên 100 này, mình thử mở tiếp này. Nghe tiếng cạch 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 là hết cỡ rồi đấy. Bởi vì đang có tiếng máy chạy, tiếng máy nhà hàng xóm đang chạy, nên có thể các bạn sẽ nghe không kỹ cái tiếng máy đóng mở cạch cạch. Và hiện tại cái tốc độ của cái này mình đang để cao này. Để mình lấy cái bút điện mình sẽ vặn nhỏ đi một tí. Đâm ra là cái tốc độ kia nó quá nhanh so với máy. Bây giờ mình sẽ vặn nhỏ cái này đi nha, cho tốc độ chậm, vì hôm trước chắc là mình đang đặt cao. Bây giờ nó đang ở trạng thái mở, bây giờ mình ấn nút dưới để cho về trạng thái đóng nhá. Các bạn nhìn thấy nó chớp chậm hơn không? Vì vậy van đóng vào sẽ chậm hơn nhá. Các bạn có thể mở được từng tí một. Nhìn thấy áp suất đi xuống chưa? Cái tốc độ này vẫn hơi nhanh, mình sẽ cho chậm như so với cái tốc độ của trong mạch nó thiết kế. Trong mạch thiết kế thì nó chỉ chạy từ từ thôi. Bây giờ mở này đang đóng hết rồi này. Đấy, tốc độ này có vẻ ổn hơn này. Đấy, các bạn thấy áp suất nó tăng lên không? Mình mở tiếp tí nữa này. Vì tốc độ này nó sẽ mở rất là chậm. Nó không nhanh như lúc nãy. Các bạn nhìn thấy chưa? Mình cố tình để cái này để có thể điều chỉnh dễ dàng được. Còn nếu không thì phiên bản tới có thể mình sẽ bỏ đi, tùy. Hoặc là mình ấy cho các bạn thì mình sẽ vẫn để cái chiết áp này. Nhưng mà các bạn chỉnh cái này một lần thôi, xong để cố định luôn. Không lên chỉnh cho nó chạy nhanh nữa. Trong trường các bạn muốn thử với cái động cơ đảo gió thì các bạn có thể chỉnh cái này cho nhanh lên. Bởi vì trong cái động cơ đảo gió ấy, nó có cái hệ bánh răng giảm tốc, nên là quay chậm quá thì các bạn sẽ không nhìn thấy nó đóng mở. Các bạn thấy chưa? Là áp suất lên đến 100 này. Bây giờ mình sẽ đóng lại này. Vì vậy sẽ nút trên là mở, nút dưới là đóng. Đèn chớp nhá. Các bạn dễ dàng tìm thấy link các bài viết khác ở phần mô tả của mỗi video. Hoặc kích vào tên của kênh để vào sâu bên trong tìm các bài viết trong danh sách phát. Ấn rồi nhả ra hoàn toàn theo cái ý của mình. Cái mạch này sẽ có tác dụng là trong trường hợp máy mà bị tắc bẩn hoặc tắc ẩm mà muốn xử lý cái tắc ẩm ấy thì có thể khó hơn, vì máy này sẽ không có không có phin lọc ẩm. Nhưng mà trong trường tắc ẩm với tắc dầu các thứ là các bạn dùng cái này cho nó mở hết ra thì nó cực kỳ an toàn. Còn đâu không lên là lấy cái coi xong đảo lộn ngược lại nhá. Đảo lộn ngược thì được, nhưng mà ví dụ các bạn mà rút coi ra để các bạn muốn dừng lại, thay vì cái mạch này của mình dừng lại, mình bỏ cái nút này ra, thì các bạn dừng lại mà các bạn rút cái coi ra để lâu, có thể mạch nó vẫn cấp lệnh ra thì có thể cháy coi. Mà cháy coi, chập coi thì sẽ dẫn đến lổ cái phần công suất cho cái van tiết lưu điện tử và lổ mạch. Vì trong các clip trước ấy của mình đã có hiện tượng chập van tiết lưu và sẽ lổ mạch rồi. Hiện tại áp suất đang là 80 này. Mình sẽ đóng lại, mình sẽ không nhớ lỗi đang đặt mở hay đang đặt đóng. Như lỗi đang đặt mở, mình mở thêm này. Đang đặt đóng. Áp suất đang xuống, chắc là lỗi mình đang để đóng mà mình không nhớ. Các bạn thấy chưa? Thì mình sẽ dừng clip tại đây. Mình sẽ để số điện thoại dưới, nếu các bạn nào có nhu cầu thì sẽ inbox cho mình thì mình sẽ làm. Bây giờ mình tắt đi, mình không cần cái nhu cầu test nữa, mình sẽ tắt đi. Các bạn chờ chút thì mình sẽ quay qua cái phiên bản mới mà mình định làm cho một số bạn đã đặt từ hôm trước. Chờ chút để mình tắt rồi mình gỡ hết các thứ ra đã.
Mình đã rút mạch ra và cũng tháo đồng hồ ra. Rắc thì cũng đã cắm lại như cũ rồi. Đây nhá. Rắc đã cắm lại rồi nhá. Bây giờ mình sẽ đậy vỏ máy lại, bật át lại cho giả người ta. Thì giới thiệu sơ qua cho các bạn. Đây là cái mạch mà mình sẽ không ấy về, khi làm xong thì các bạn sẽ về các bạn tự đóng gói nhá. Tự đóng gói vào thành cái hộp, vì mình quá bận không có thời gian làm cái này. Làm thành cái hộp vào như này. Thì đây cũng có cái rắc cắm 12V, mình sẽ cho nó vào đây. Hai cái nút bấm đây là hai cái nút bấm để đảo chiều. Mình sẽ cho một cái nút bấm to như này vào đây để các bạn thay cho cái nút này này, hoặc là chọn cái nút khác tùy. Nếu mà các bạn vào về mà lắp với cái mạch mà nó vướng víu quá thì có thể là hàn câu chân từ dưới lên và dùng một cái các cái nút bấm ngoài các bạn cũng được, hoặc là cho vào một cái đế nhựa này. Ở đây có 4 góc phải có thể bắt vít này. Lên cái đế nhựa rồi xong rồi phía trên cho kín, chỉ hở ra thôi. Thì nếu mà làm trực tiếp với cái này thì điện 12V thôi thì cũng không sợ nguy hiểm. Chỉ duy nhất cái mạch này mà khi các bạn cắm vào bo nóng ấy, thì cái bo nóng nào mà có cái nguồn trực tiếp thì các bạn cần bọc cái phần này lại để cho tránh động vào giật. Thế thôi. Còn đâu là riêng cái phần này mà test cho van tiết lưu thì có nguồn 12V này. Các bạn tự mua cái nguồn này nhá. Nguồn 12V này nó 12V, mình xem đây là 12V 1,5A này. Các bạn tự mua cái nguồn này. Mình chỉ làm cái mạch này thôi. Cho cái nút này vào xong. Cái rắc này thì cũng chính là cái rắc này để cho các bạn cắm vào cái mạch này. Các bạn có thể tùy chọn lấy mạch này không thôi cũng được, hoặc là lấy cả mạch này. Thì các bạn nhắn tin cụ thể cho mình để mình còn đặt linh kiện về. Hiện tại cái số lượng linh kiện thì mình mới đặt để làm dùng là chính. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Các bạn kéo xuống phần mô tả để lấy cái số điện thoại của mình, gửi Zalo cho mình nha.